Này đi nhâm nhâm để nó quay ra. Đấy, đây là cái quan trọng này. Ui kìa, cả như thân nặng mà không ngồi đây, chắc thì chắc giỏi đi ạ quá. Nhanh mặt rồi đi. Ui giời, rồi trong, được không? Rồi. Không trong giáo được. Thấy nhá. Làm bảo giáo rồi mà. Mày thẳng cái đồng này. Đây một cái này này. Thế này này. Lên mạng người ta chế đặt nó đón đi con chết đây nó đưa nước ngoài chứ mình coi đấy nhá đón đi không con đi chết người ta mà không chờ đó đi được đón đi mà nó cả bài đi thật đó là đón tất hơn chủ tịch nước nhỉ đi đâu rồi có phu nhân nó hỏi thôi các bà nuôi thôi đó đi ở nhà tôi chỉ bắt đi thôi mình nhớ sợ không đón bà tắm đi mình lại đi đây người khác mình lại hỏi đi đây là người khác diễn viên đóng thế có diễn viên đóng thế thế chân ngay đi đâu vẫn là có cái phương án hai cả đấy cái con này thằng con nhóc con làm béo đi nó nằm ở đây nằm không phải ăn ngoài nhà đó rồi hả không phải nhà người đó rồi người này đi ra nhà thôi chán em nói gì mà nó còn có ai đang lấy chân trong mặt ủa ngay này cho nó còn ai đắt ở đây ra cái này gọi nó mê bánh qua ra cái này chán một bát thứ không một bát thứ đào thành ơi đó là ngồi ngay bắt ra nhớ đâu bắt ra đâu sao đi đấy giờ mua đấy được đấy nó xài ra cửa đâu thành đặt cho nó dưới này rồi đấy hả sao được cửa này đâu ra không gió Hà Nội em biết được cái hình
còn du đấy nó lại còn này ha. Rồi, phải được nhá. Có đưa lưới